Đời hay đạo cũng không nằm ngoài chữ duyên. Chưa gặp mà gặp gọi là nhân duyên. Đối xử tốt với nhau gọi là lương duyên. Và cùng nhau nuôi dưỡng những tâm niệm an lành ở cửa Phật gọi là thiện duyên. Trong Phật học có 4 loại duyên: nhân duyên, đẳng vô gián duyên, sở duyên duyên và tăng thượng duyên. Tăng thượng duyên thì có cả thuận duyên và nghịch duyên. Mọi sự gặp gỡ trên thế gian là cửu biệt trùng phùng, là xa lâu để rồi gặp lại. Có những nhân duyên khi bắt đầu thì rất đẹp, đến khi kết thúc thì hơi buồn. Có những nhân duyên khi bắt đầu thì rất buồn, nhưng kết thúc lại rất đẹp. Có những nhân duyên chớm nở chớm tàn, gặp nhau trong tích tắc, rồi lại lặng thầm trong tích tắc. Mỗi người xuất hiện, ở lại, ra đi, biến mất cũng do nguyên nhân và điều kiện. Không có gì xưa nay tồn tại hoàn toàn đơn độc. Cái gì cũng có mối liên hệ với mọi thứ khác. Nên mỗi người gặp nhau đều có duyên kiếp trước và duyên kiếp này. Tình cảm đối xử thương yêu hay ghét bỏ cũng vì đó mà khác nhau. Có người kiếp trước mình kết duyên lành với nhau, đời này gặp lại tự nhiên cứ thương mến nhau hoài. Có người kiếp trước mình kết oan trái, kiếp này gặp nhau tự nhiên cứ oán thù mãi. Có ân gia mà cũng có oan gia. Ân gia nghĩa là gặp mình, thấy thương quý và hết lòng chiều chuộng, lo lắng cho mình từng ly từng tí. Đó là vì kiếp trước người ấy mang ơn mình, nên kiếp này gặp lại để trả ơn. Có khi kiếp trước người ấy từ bi, giúp đỡ, đối xử tốt với mình, kiếp này gặp lại tự nhiên mình bị dính mắc, cảm thấy cần đối xử tốt với người ấy. Đây là ân gia với nhau. Còn ngược lại, oan gia là một loại nghiệp mà mình phải trả. Nếu một người yêu, người thân hay bất kỳ ai trong xã hội mỗi lần gặp mình thường làm mình khổ tâm, lo sợ, thì đó gọi là oan gia. Khi gặp những ai đối xử không tốt với mình, hành hạ, đầy ải, sai khiến, mắng nhiếc, chửi rủa mình thậm tệ, làm mình đau khổ vô cùng, là mình thiếu nợ người ấy nên phải trả. Có thể do mình bạc phước, kén duyên. Người ta ghét mình đừng ghét họ. Người ta không thích nói chuyện với mình cũng tập mở lòng để đón nhận. Khó lắm, nhưng phải tập để mình có thể chuyển hóa từ nghịch duyên thành thuận duyên, rồi kết nối để trở thành lương duyên. Sống với đời cần phải có cái tâm rộng mở. Đừng ích kỷ cho sự suy nghĩ của bản thân. Phải khởi tâm kết duyên với mọi người thì mọi người mới tìm đến với mình. Không kết duyên bằng góc độ này thì kết duyên bằng góc độ khác. Miễn sao là mình biết cách để gieo duyên lành với mọi người. Chúng ta sống ở cuộc đời này đâu phải chỉ riêng mình, mà là cả một tập thể. Nói đến chữ duyên nó rộng lắm, thô có, tế có. Cũng vì vậy mà tình cảm có nhiều loại. Có những cái dây dưa kiếp này, có những cái dây dưa kiếp sau. Ví dụ như mới gặp nhau lần đầu đã đối xử tử tế với nhau, cứ quyến luyến nhớ nhung hoài, thì ta biết đây là sợi dây kiếp nào gặp lại. Đức Phật đến với cuộc đời và ra đi khỏi cuộc đời hoàn toàn do nhân duyên. Vì thương đời thương người nên Phật cũng muốn nắm lấy tay ta, dắt dìu ta đi qua một đoạn đường vong bão tử sinh. Nhờ đi một đoạn đường với Phật, ta mới thấy có tình thương với cuộc đời, đôi tay của mình sẽ ấm hơn. Mùa lạnh nhất chưa hẳn là mùa đông băng giá, mà là mùa có một con tim đang thiếu thốn tình thương. Mọi sự vật, hiện tượng ở cuộc đời này, cái gì cũng có nhân duyên của nó. Chúng ta thường tiếc nuối quá khứ, rồi sống mơ hồ trong hiện tại, mà cứ mong ước những điều thật đẹp cho tương lai. Giá trị mỗi con người thường nằm ở sự hiểu biết và có lòng từ bi. Để gặp được những người có lòng từ bi, ta phải tu nhiều kiếp mới gặp được nhau, quen nhau, rồi cùng kết duyên lành với nhau. Gieo duyên với Phật là một phước duyên thù thắng. Vì ông Phật không bao giờ làm tổn hại mình. Hạnh nguyên của Đức Phật là cứu độ chúng sanh, giúp chúng sanh từ bỏ mọi thú vui cám dỗ khổ đau trần tục. Học hỏi tất cả những lời dạy mang đến sự hiểu biết và thương yêu, đạt đến sự giác ngộ hoàn toàn. Có lần Đức Phật cùng với một thầy đi tản bộ, thì thấy một con chim ưng đang đuổi theo một chú chim bồ câu.
Chú chim bồ câu vô cùng sợ hãi, hoảng hốt, nên bay xà vào trong tay áo của Đức Phật và nằm im lìm bình an trong hơi ấm của Đức Phật mà không chịu bay ra. Đức Phật mới nói: ta thấy vạn vật trong trời đất đều có nhân duyên kiếp trước. Đức Phật giáo hóa cũng vậy, tùy vào phước duyên của mỗi người để độ. Ai có duyên thì Ngài giúp họ chuyển hóa nỗi khổ niềm đau. Ai vô duyên thì Ngài cũng đành chịu. Đủ duyên thì Ngài tìm đến, không duyên thì Ngài không đến. Có 4 điều mà em biết là Đức Phật không thể làm được. Thứ nhất, nhân quả không thể thay đổi. Tự gieo nhân thì tự mình gặt quả, mà người khác không thể thay thế cho mình được. Thứ hai, sự hiểu biết không thể mang cho được. Những ai muốn có sự hiểu biết lớn thì phải tự mình học hỏi, tu tập. Thứ ba, diệu pháp không thể diễn tả được. Bản chất của mọi sự việc trên thế gian dùng ngôn ngữ không thể cắt nghĩa mà có thể hiểu được, chỉ có thể dựa vào sự thực tu, thực chứng. Thứ tư, không có duyên thì không thể độ. Người không có duyên thì họ không bao giờ nghe những lời nói mà ta chia sẻ. Có duyên với Phật là mình đã có nhân duyên phước báo lớn. Mình có hiểu biết Phật Pháp thì ít nhiều mình cũng nắm được bản chất của cuộc đời là như thế nào. Suy ra, sống với lòng từ bi thánh thiện là căn lành tốt cho tương lai. Vì từ bi với mọi người chính là từ bi cho tâm hồn mình. Mỗi người sinh ra ở cuộc đời đã có những liên hệ nhân duyên, phước đức được định sẵn ngắn dài khác nhau. Cho nên dù cuộc đời ta có đang ở hoàn cảnh nào đi nữa, cũng đừng bao giờ có ý nghĩ làm tổn hại người khác. Phải học cách chấp nhận để thứ tha cho những người từng gây tổn thương cho mình, không bao giờ oán thán hay đố kỵ. Một tâm niệm lành tạo ra muôn ngàn phép lạ cho tương lai. Kết duyên với một người là đã gieo duyên với mọi người. Khi gặp chuyện gì đó bất như ý, cách hay nhất là tập im lặng, hay nói một lời xin lỗi, cho đi mà không cần nhận lại. Rồi từng ngày trôi đi, em sẽ thấy thứ tha là để con tim mình mở rộng tấm lòng bao dung. Đừng có vì vài ba chuyện nhỏ nhặt cá nhân tình cảm trong đời sống mà trở thành ích kỷ, rồi đạp đổ những điều tốt đẹp cho tương lai. Mỗi ngày chúng ta làm khổ nhau, hiểu nhầm nhau, nghi ngờ nhau, bất mãn nhau, giận dữ nhau, thành kiến nhau, là mỗi ngày chúng ta đánh mất đi bao tiềm năng tốt đẹp và duyên lành cho nhau. Phải tập bỏ đi ý nghĩ tầm thường là khi mình làm người khác bị tổn thương thì chỉ có họ mới khổ đau, còn mình thì không. Thực ra nhìn cho kỹ, người bị tổn thương lớn nhất vẫn là mình. Vì người đó đau rồi sẽ hết đau, còn mình thì sẽ bị đau dài dài, đau trong sự dày vò bởi lương tâm. Ai cũng có lúc gặp những chuyện không vui, gặp oan trái đắng cay ngậm ngùi sầu khổ. Chỉ là lúc đó biết chấp nhận và kịp buông đi bao nỗi niềm ưu tư thì trái tim mới đủ lớn mạnh. Cuộc đời một người có những chặng đường thử thách khác nhau. Theo lứa tuổi và phước đức của mỗi người, tùy đó mà nếm muôn ngàn mùi vị cũng khác nhau. Mùi vị nào cũng có muôn ngàn ngọt bùi đắng cay riêng. Phần nhiều chúng ta hay thờ ơ với những người đang ở bên cạnh mình, vì luôn nghĩ họ sẽ ở lại với mình mãi mãi. Đâu hay rằng đến một ngày họ sẽ gom hết bao nỗi niềm riêng tư rồi lặng lẽ rời xa mình. Đừng nghĩ rằng mọi thứ là mãi mãi. Tất cả chỉ mang tính chất thời điểm. Và khi ra đi cũng là mang tính chất thời điểm. Chỉ là khi ra đi luôn để lại cho con tim mình nhiều mệt nhoài nằm bên trong lòng ngực. Muốn quên lại không quên được, muốn ngủ mà giấc chẳng trọn. Cố quên tức là cố nhớ. Nghe một bản nhạc là cố nhớ để rồi quên. Tụng đọc một bài kinh lòng là quên để rồi quên luôn. Nhớ và quên thì cũng phải biết trân trọng những gì đã đi qua đời mình. Không phải từ xa lạ mà gặp nhau, mà là từ vô lượng kiếp từng gieo duyên cho nhau rồi. Trong bản Khúc Thụy Du có đoạn: đừng bao giờ em hỏi vì sao ta yêu nhau. Hỏi để làm gì hả em? Yêu là yêu thôi, miễn sao khi thương yêu nhau đừng làm khổ đau nhau là được. Càng đặt nặng tình cảm bao nhiêu sẽ càng chuốc khổ lụy bấy nhiêu. Có nhiều người thương yêu gắn bó với nhau biết bao năm, đột nhiên người ấy bỏ mình để đi lấy người khác. Có nhiều người thương yêu nhau biết bao năm, đến khi cưới xong đột nhiên chia tay.
gặp gỡ và chia ly và gặp gỡ. Rồi trên đoạn đường mưu sinh, chúng ta sẽ còn gặp nhiều người xa lạ nữa. Người nào đủ lòng khoan dung để đối đãi tốt với ta, đủ hiểu tâm hồn ta, thì người đó có duyên sâu nặng với ta và sẽ ở lại với ta đến trọn đời. Gặp gỡ là do duyên, đến với nhau là do nợ. Cách hay nhất để mình nhẹ lòng là tập sống tùy duyên. Tức là mọi hoàn cảnh, mọi sự gặp gỡ với nhau, mọi sự chia tay nhau đều có nhân duyên cả. Chỉ là không có duyên với mình, mà là có duyên với người khác. Có cố dùng dằn níu kéo cũng chẳng được gì. Càng níu kéo thì lại càng mất mát thêm thôi. Càng nắm lâu thì đôi bàn tay sẽ càng thêm mệt mỏi. Đức Phật dạy là duyên, có xa cách đến đâu cũng sẽ gặp lại. Là nợ, có trốn tránh cũng chẳng thể thoát. Vì mọi chuyện đến đi là luật nhân quả trong cuộc đời này. Có một anh chàng rất đau khổ vì người yêu bỏ đi lấy chồng. Nhiều ngày, nhiều tháng, anh ta sống trong nỗi niềm tuyệt vọng. Anh tìm lên chùa và gặp một sư thầy. Anh hỏi: thưa thầy, tại sao con yêu cô ấy nhiều như thế mà cô ấy vẫn đành lòng bỏ con để đi lấy một người khác? Sư thầy mỉm cười rồi cho anh xem một chiếc gương. Trong gương có hình ảnh một cô gái rất đẹp nằm chết bên đường. Có nhiều người đi qua đi lại đều nhìn thấy, nhưng ai cũng bỏ đi. Duy có một anh chàng dừng lại một khoảng thời gian ngắn để đủ đắp cho cô gái ấy một cái áo, rồi cũng vội bỏ đi. Mãi sau, có một chàng trai khác đến và đem xác cô gái đi chôn. Sư thầy nhìn anh chàng đang đau khổ và nói: kiếp trước anh chỉ mới là người cho cô ấy chiếc áo mà thôi. Còn người đã mang cô ấy đi chôn chính là người đã cho cô ấy cả cuộc đời. Yêu là yêu người đã cho mình chiếc áo, nhưng chọn là chọn người đã cho mình cả cuộc đời. Khi khóc mà không có ai dỗ dành, ta học được cách khiêm nhường. Khi sợ hãi mà không có ai bên cạnh, ta học được cách dũng cảm. Khi phiền muộn mà không có người để tâm sự, ta học cách chịu đựng. Khi mệt mỏi mà không có người quan tâm, ta học cách tự lập. Những người thành công là những người thường chấp nhận sự cô đơn. Cố nhiên cuộc sống này không ai muốn mình là kẻ cô đơn cả. Nhưng có những giai đoạn buộc mình phải cô đơn thì mình cũng phải tập chấp nhận. Chấp nhận cho nụ cười thêm lạc quan yêu đời. Nghĩ thầm, duyên mình chưa đủ, chứ không phải là không có duyên. Trầm mặc làm bạn với Đức Phật là cuộc đàm thoại lặng lẽ riêng tư của mình giữa cõi đời này. Mỗi hành trình của cuộc đời là cả chặng đường dài trải nghiệm vui buồn được mất hơn thua của mình. Duyên mỗi người đến đi cũng vậy, không phải tự nhiên mà có. Duyên đến đi là do chính hành động, suy nghĩ và lời nói mình tạo ra. Chúng ta sống ở cuộc đời này có thể nghèo nàn vật chất một chút, nhưng đừng bao giờ để thiếu thốn tình yêu thương giữa con người với con người. Đức Phật đã từng là một chúng sanh trải qua vô lượng kiếp, gieo duyên tu hành mới đến được ánh sáng. Chúng ta cũng vậy, sẽ học cách sống tùy duyên. Mỗi ngày sống với ý niệm tốt, làm việc tốt. Ai đến ai đi, tùy vào nhân duyên mình tạo. Nắm nhiều thứ và lướt qua nhiều thứ trong sự vội vã, ta đã vô tình để lạc mất nhiều cơ hội tốt lành đến với cuộc đời mình. Hiển nhiên trong cuộc đời có nhiều thứ chỉ đến một lần rồi ra đi và không bao giờ trở lại. Cũng như khi mình có quá nhiều sự chọn lựa, thường thì mình không biết mình muốn gì. Và khi mình biết mình muốn gì thì cũng là lúc mọi sự nhân duyên đã không còn như ban đầu. Nhân duyên của một kiếp người là sẽ lướt qua rất nhiều người. Mỗi người sẽ mang đến cho mình một cung bậc cảm xúc khác nhau. Tham, sân, si, ganh ghét, ích kỷ, lo buồn, thương nhớ, chịu chuộng, nâng niu, yêu mến. Rồi ai ai cũng đi qua mặt nhau. Có người nhớ mình mà mình quên họ, có người mình nhớ mà họ quên mình. Cũng có thể theo thời gian họ quên mình và mình cũng quên họ. Năm năm tháng tháng cứ vậy lướt qua, miễn sao mình đừng quên mình là được. Có khi nào trên đường đời tấp nập, ta vô tình đã đi lướt qua nhau. Tìm về. Hương thời gian trôi chảy, mới đó đã mùa hạ. Ngồi trên hiên chùa, nhìn ra xa cửa ngõ, chợt nhớ mênh mông đôi mắt một người tôi từng mơ từng mộng, từng thương từng nhớ. Nghĩ rằng thế là đã qua, mọi thứ chỉ là quá khứ một thời.
Một thời để thương, để nhớ, để đợi chờ và để quên. Dẫu lắm lúc biết đợi chờ chỉ là đợi chờ mà không là gì khác. Ai đó bảo vạn pháp tùy duyên, duyên chính thì tụ, duyên mỏng thì xa. Có cầu có khổ, không cầu không khổ. Tất cả rồi chỉ là bóng mờ giữa cõi đời sương khói. Cánh nhạn một sớm một chiều sẽ bay về hóa hư không. Tia nắng rót dài thâm thẳm lặng im. Trang kinh ố vàng mở lời vô ngôn huyền bí, hiện lên trên từng con chữ thấp thoáng bóng Bụt, bóng những thiền sư, cư sĩ qua các thời đại. Dường như hội linh sơn xưa còn hiện diện nơi đây, nơi lời kinh hòa âm cùng tiếng chuông tiếng mõ ngân nga phạm âm thấm vào tán cây, chân đá, không khí, hơi thở, lắng sâu xuống tiềm thức. Tuyệt mù pháp hội, đại chúng chắp tay im lặng. Bụt nói: này Xá Lợi Phất, thầy biết không, từ khi Bụt A Di Đà thành đạo đến nay, tính ra đã là 10 kiếp. Này nữa Xá Lợi Phất, số đệ tử thanh văn đã đắc quả A-la-hán của Bụt ấy nhiều vô lượng không thể đếm được bằng toán học. Số đệ tử Bồ Tát của Ngài cũng đông đảo như thế. Lung linh ngàn ảo tưởng, những trang kinh đưa tâm tôi tìm về pháp hội của hơn 2.500 năm trước, được nghe Bụt nói về cõi tịnh độ. Nơi nước ấy dân chúng sống không có khổ đau, toàn hưởng niềm hạnh phúc. Nơi ấy có đất bằng vàng, có hoa sen thơm ngát, có nước tám công đức, có nhạc trên không, có mưa hoa mạn Đà La, có chim khổng tước, anh vũ, ca lăng tần dạ, thường hót lên những âm thanh tao nhã. Mỗi lần chúng hót, người ta nghe như tiếng diễn xướng các pháp môn ngũ căn, ngũ lực, thất bồ đề phần, bát thánh đạo phần. Dân chúng có thời giờ đi dâng hoa cúng dường chư Bụt. Mỗi lần nghe tiếng hót của chim, ai cũng dừng lại, nhiếp tâm thực tập niệm Bụt, niệm Pháp, niệm Tăng. Tôi nghe Bụt nói, cõi tịnh độ sao mà an mà lành thế, trả bù cho thế giới ta bà của chúng ta. Vui sướng thì ít mà khổ đau thì nhiều, thương yêu thì bé, hận thù thì lớn. Mạng sống thì thấp thỏm vô thường, nay có mai không. Ra thế giới đó, người đạo sĩ ôm cuộc lữ lặng im. Ta gửi đó ưu phiền 5 tháng. Có những mùa đã mang tôi đi kiếm tìm cổ đạo không phương không hướng. Trên cổ đạo chỉ bản lãng khói sương mịt mù, lúc như có như không. Một năm có 4 mùa, 12 tháng, 52 tuần, 365 ngày, 8.760 giờ, 52.600 phút, 31.536.000 giây. Khoảnh khắc tích tắc thời gian này nối tiếp tích tắc thời gian khác, xoay vần làm cho tâm hồn tôi cứ xao xuyến, trăn trở, tiếc nuối, lo âu. Sống hiện tại mà trăn trở tương lai và tiếc nuối quá khứ. Sống kiếp này mà lo lắng kiếp sau. Sống kiếp sau thì lại nhớ nhung kiếp này. Âu cũng là luân hồi của cuộc đời. Hôm qua, trong tiềm thức tôi cứ hiện lên hình bóng của chàng ẩn sĩ đời Đường, tên là Giả Đảo. Sinh năm 779, mất năm 843. Ông là thi sĩ nổi tiếng về trường phái Khổ Ngâm, nghĩa là trường phái làm thơ chọn câu cú cẩn thận, suy tư chín chắn trước khi dùng chữ. Ông là người có lối sống trầm mặc, nghiêng về chiều hướng nội tâm hơn ngoại cảnh. Và ông cũng là người thích sự lặng lẽ, làm thơ cũng trong lặng lẽ. Nên cổ nhân mới có câu nhắc đến ông: khổ ngâm tăng nhập định, đắc cú tướng thành công. Làm thơ công phu và khổ luyện như nhà sư ngồi thiền cho đến lúc nhập định. Nhưng khi làm được câu đắc ý thì vui sướng không khác gì một người tướng lập được chiến công. Giả Đảo vốn là nhà sư với pháp danh vô bản. Lúc đầu ông tu ở Lạc Dương, sau đến kinh đô Trường An và chùa Thanh Long. Cuộc đời Giả Đảo có nhiều giai thoại, nhưng đặc biệt nhất, nổi tiếng nhất là giai thoại Thôi Sao. Thôi là đẩy, sao là gõ. Nói theo thi ca nghệ thuật là người biết chọn từ ngữ cho bài thơ được hay hơn. Giai thoại rằng: đừng lúc làm sư ở chùa, vào một đêm trăng sáng, giữa khung trời tĩnh mịch, khí lạnh thanh thanh, ông mặc chiếc áo tràng nâu, trên vai mang dăm ba quyển kinh Phật, màu đã ố vàng,
ghé lên triền núi thăm người bạn đồng tu ở ẩn là cư sĩ Lý Ngân. Đêm ấy, gió mát cố ý giữ khách, trăng sáng vô tình chiếu lên người. Đi qua bờ ao, thấy bóng cây chiếu xuống nước và tiếng chim ngái ngủ. Tức cảnh sinh tình, ông liền ngâm 2 câu thơ ngụ ngôn: Điểu túc trì biên thụ, tăng sao nguyệt hạ môn. Nghĩa là chim ngủ trên cây bên ao, nhà sư gõ cửa dưới trăng. Xuất thần làm được câu thơ hay, đắc ý quá, ông cảm thấy hạnh phúc vô cùng. Và rồi ngồi đàm đạo với bạn tới tận nửa khuya mới thôi. Hôm sau trên đường về chùa, ông chợt nhớ đến 2 câu thơ đã làm đêm qua, bèn đem ra ngâm lại thì ông thấy chưa ổn. Ông nghĩ không biết nên dùng chữ thôi, nghĩa là gõ, hay chữ sao, nghĩa là đẩy thì hợp lý hơn. Ông cứ đọc tới đọc lui đọc tới. Trong lúc lẩm nhẩm, ông vô tình đụng phải kiệu của quan Kinh Triệu Doãn là Hàn Vũ, vừa mới bị thất sủng ở triều về. Ông biết mình sai và đã chủ động xin lỗi. Hàn Vũ gặng hỏi, ông chân thật đem chuyện giải bày. Sau khi nghe đầu đuôi câu chuyện, Hàn Vũ biết nhà sư trẻ trước mặt là một người yêu thơ, nên đề nghị ông dùng chữ gõ sẽ hay hơn dùng chữ đẩy, vì chữ gõ nó hợp tình hợp cảnh. Ý của Hàn Vũ là khi trời sập tối thì cửa chùa đóng then cài, mà then đã cài thì làm sao đẩy cửa vào được, cho nên chỉ còn cách là gõ cửa để vào chùa. Có lẽ cũng vì cuộc gặp gỡ duyên nợ ấy mà sau này Giả Đảo đã bỏ đời sống phạm hạnh nhà sư để theo tiếng gọi của lãng đãng khách phong sương. Để rồi về sau, ông trở thành bậc thầy của trường phái Khổ Ngâm, trong đó gồm Tô Đông Pha, Mạnh Giao, Lý Hạ, Hàn Vũ, vân vân. Đến đây tôi dừng lại, đứng dậy qua giá kinh, giá kệ, lấy một cây nhang thơm, rồi thắp lên cúng dường Bụt. Tôn tượng Đức Bổn Sư khiêm nhường được đặt trước bàn viết của tôi, luôn nhắc nhở tôi, dù cuộc đời có như thế nào, Bụt mãi ở lòng mình và yểm trợ cho mình trên hành trình tìm lại chính mình. Thương ai chớ bỏ đường tu đi về. Tôi cũng nghĩ rằng từ xưa đến nay, từ kiếp này sang kiếp khác, đã là nhà sư khoác áo nâu sầm thì cuộc sống luôn phải trải qua 5 tháng tĩnh mịch. Cuộc đời Giả Đảo sống chốn cửa thiền, mà lòng còn mơ tưởng chốn quan trường phố thị. Đến khi sống phố thị thì lại nhớ nhung sự an tĩnh chốn cửa thiền. Gian nan đi qua biết bao biến cố, được mất bại thành trong cuộc đời, ngó lại tay trắng tay, rồi lại thành không, như một giấc mộng hoàn lương. Tôi nhớ và thương cái tâm chân tình của ông đối với đạo. Dù ở trong hoàn cảnh nào, làm quan chốn triều đình hay dân thường nghèo mạt, ông vẫn nhớ chùa xưa người cũ. Thân tuy gửi chốn quan trường, nhưng lòng lại luôn nương cửa Phật. Năm ông khoảng 55 tuổi, ông quyết trở về núi cũ chùa xưa để tìm người ẩn sĩ mà ông rất quý, rất thân. Nhưng khi đến nơi, ông đã không đủ cơ duyên để gặp. Bài thơ Tìm người ở ẩn không gặp của ông đã nói lên hoàn cảnh đó. Dưới cội thông hỏi chú Tiểu Đồng, thưa thầy hái thuốc nên không có nhà, thầy đi quanh núi không xa, mây mù che khuất biết là nơi đâu. Cũng bởi bài thơ này nên tôi đã cất công một phen đi tìm Giả Đảo nơi trùng trùng con chữ. Đối với tôi, bài thơ là một bức tranh sống động. Có mây mù thanh khiết, có cội tùng giản đơn, có chú Tiểu phe phẩy cái quạt nấu nước pha trà, có một ông lão cư sĩ trong dáng hình khắc khổ, đôi mắt toát lên vẻ dung dị, hiền lành, điềm đạm. Cứ thế, một bên hỏi, một bên trả lời. Rốt cuộc cũng do sương dày đặc quá, nên chẳng biết tìm người ở ẩn nơi đâu. Tôi đã từng đọc qua tập thơ Từng ôm và mặt trời từng hạt của thầy Nhất Hành. Trong đó, thầy đã vẽ lại khung trời sinh động của bài thơ mà tôi nghĩ chỉ có tâm hồn nhà sư mới hiểu cốt cách của một người thi sĩ từng là sư. Nơi ấy có nhiều mây, và lần này quả thật chú Tiểu không biết thầy mình đang đứng ở đâu. Dù chú biết thầy đã từ buổi sáng tinh sương đi vào núi sâu hái thuốc. Thầy đang hái thuốc hay là thầy đang hái những cụm mây trong các đọt thông già? Sao chú không mời khách vào trong am và đãi ông ta một chén trà nóng? Thưa ông, thầy tôi đi hái thuốc trong núi chắc cũng gần về, mời ông vào am dùng trà và đợi thầy về. Sao chú lại để khách đứng mãi ngoài ngõ như thế? Sương nhiều lắm, áo của khách đã ướt, chú không thấy sao?
Thưa ông, nếu ông có chuyện gấp, tôi sẽ xin vào núi tìm thầy. Mây tuy dày đặc, nhưng tôi có thể đưa tay làm ống loa để gọi. Thưa thầy đang ở đâu? Con đang đi tìm thầy, có người khách đang đợi. Xin sư chú đừng bận tâm, xin sư chú cứ cho tôi tự nhiên. Tôi muốn được ngồi đây, uống một chén trà và ngắm núi rừng sương phủ. Xin đừng làm rộn thầy. Lúc nào người về cũng được, người không về thì cũng không sao. 2 cây tùng cao là dấu hiệu, là nẻo đưa lên Thảo Am. Đây có phải là núi Cửu Lũng. Tôi tìm lên Am sáng nay không phải để gặp thầy. Tôi tìm lên đây để tự tìm tôi. Đứa con cứng đầu là tôi, đi lang thang không biết bao nhiêu triệu kiếp luân hồi, nên muốn trở về với cha, với mẹ. Tôi vẫn còn một trái tim biết thổn thức, đầy những tuổi giận kiếp nào. Hai mắt của chú sáng nay đã làm cho trái tim tôi dường như ngừng lại. Dáng điệu tôi ngập ngừng, nhưng cái nhìn của chú với chất liệu dịu ngọt và can trường đã truyền cho tôi biết bao nhiêu là ánh sáng. Người ấy lạy xuống, đầu sát đất, trán dính vào nền đá nơi Phật đường mát lạnh. Con đã về đây, con không còn đi phiêu lãng. Con không còn muốn mình tự buộc mình vào thế giới của tranh chấp và hận thù. Ngày hôm nay là ngày tái sinh, là ngày tái tạo. Con về đây, chứng minh con ngàn hoa muôn lá. Ơn tái sinh xin trần tạ, ơn tái sinh nhờ lượng đức từ bi. Nơi đây có nhiều mây, nhưng chính nơi đây tôi sẽ thấy rõ được mặt người. Nơi đây có nhiều mây, nhưng chính nơi đây tôi sẽ thấy rõ được mặt tôi. Am dựng bên sườn núi, phía sau bao nhiêu ngõ ngách, bao nhiêu lối mòn. Trên kia đỉnh núi lấp trong mây, đỉnh núi ngự trị không biết từ bao giờ. Đỉnh núi chăm sóc, đỉnh núi che chở. Mỗi buổi chiều mây về quấn quanh đỉnh núi, mây về quấn quanh chân núi. Am ngủ trong lòng mây, và Am là Am mây. Tôi khựng lại nghĩ, bài thơ trải qua không biết bao thăng trầm lịch sử, biết bao đời, bao người có mặt nơi trần gian này, để rồi lại lặng lẽ rời xa trần gian này. Sở dĩ hôm nay tôi ngồi đây nói về Giả Đảo, bởi tôi luôn dành nhiều cảm tình với ông. Đã nhiều năm rồi tôi có ước muốn viết một tập sách về ông, nhưng duyên lại chưa đủ. Tôi thấy ông là người Trung Hoa mà lại rất có duyên với người Việt chúng ta. Có lần Pháp sư người Việt hiệu là Duy Giám được vua nhà Đường mời qua giảng kinh thuyết pháp trong cung. Khi Pháp sư giảng kinh xong sắp về nước, vua Đường đã nhờ ông làm thơ tiễn. Qua đó tôi nghĩ nếu một ngày chúng ta chẳng tìm thấy nhau, cũng xin nhớ rằng chúng ta đã từng gặp nhau trên vạn nẻo đường đi qua, trên cỏ nội đồng hoang, trên ngàn trăng sao, trên lời kinh tiếng kệ sớm trưa nơi điện Phật, chắp tay quỳ gối, lòng ngang ngát mùi hương tịnh thiền. Đời người ví như cuốn sách thiền, mỗi người là một trang kinh, một vị Bụt, và Bụt cũng là một con người, nhưng là một con người hoàn thiện, có nhiều tuệ giác, nhiều từ bi. Với Bụt, ai cũng là người tốt, ai cũng có khả năng vượt ra bát nháo điên đảo mộng tưởng, vượt ra những hệ lụy vướng mắc của cuộc đời, để đến bờ an vui, giải thoát. Chính tôi cũng vậy, đã đến lúc buông xuống bao huyễn cảnh ở đời để làm một người thanh tịnh, để hàng ngày được tưới mát, nuôi dưỡng ở chốn cửa không. Ngồi thiền, tụng kinh, uống một tách trà, tay lần tràn hạt, bước chân chánh niệm, thở giữa hư không, nằm vóc sát đất lạy Bụt, lòng không lo lắng quá khứ, không tưởng tới tương lai. Hạnh phúc với hiện tại chính là ý nghĩa của cuộc đời. Biết bao người đã nếm trải khổ đau này chồng chất khổ đau khác, trong cảnh danh lợi phù du. Tôi đã nhiều lần trầm ngâm, ngoảnh nhìn cuộc đời, nhìn mà không nói, nhìn chỉ để nhìn mà suy tư về thân phận. Có nhiều người nhìn bên ngoài trông có vẻ giàu sang, tốt đẹp, vui tươi. Thực ra bên trong là cả mảnh vườn hoang vu, khổ đau, hiu quạnh. Mấy hôm nay trên cổ đạo, khí trời mang về những mù sương, làm tôi ưa ngồi yên tĩnh tọa nghe kinh, đắm mình nơi cõi Bụt, khơi nhẹ vực ký ức. Bao xa xăm huyễn hoặc, bao huyên náo bụi đời cũng trở thành thanh tịnh. Đời người sống đến đâu cũng có lúc phải quay về với chính mình, với Bụt, với cái đơn sơ thuần phát. Thiếu niên điên đảo, đáo lão tu hành. Tuổi trẻ thường thích bay nhảy, đến khi có tuổi,
cũng phải trở về bồi đắp đời sống tâm linh cho mình. Năm nay tôi đã sắp tròn 30 tuổi, cái tuổi Khổng Tử nói tam thập nhi lập. Vâng, 30 tuổi thì phải tự lập cho hướng đi tìm lại chính mình. Trong mỗi người có một căn nhà tâm linh. Nếu chúng ta biết chế tác hỷ lạc, nuôi dưỡng căn nhà tâm linh thực sự, thì chúng ta không còn lo sợ trước bao biến động của cuộc đời. Đã có đường đi rồi, còn không còn lo sợ. Cũng như Bụt dạy, trong tất cả sự bố thí thì vô úy thí là cao hơn cả. Nghĩa là bố thí sự không sợ hãi là tuyệt vời nhất. Suốt cuộc lữ, dù đời có như thế nào, tôi vẫn là người thích sống một mình, một cõi, giữa đêm khuya lặng tĩnh. Mượn chén trà làm tri âm, kinh sách làm tri kỷ, tượng Bụt là bạn thâm giao. Đã đến lúc tôi phải tự tập sống cho chính mình. Sở dĩ ta cô đơn là vì ta chưa biết tập sống cho chính mình. Ta còn lo sợ, còn vướng mắc, còn ham muốn quá nhiều. Cô đơn bám víu bóng mình, luân lưu dưới chân trời ảo vọng, xa xăm, vô định. Khi cô đơn, hãy thả mình nghe một bản nhạc, khẩy một khúc đàn, vẽ một bức tranh, cầm cọ viết vài chữ, đọc một đoạn tâm kinh. Ta sẽ tìm lại được cõi lòng mình. Người biết sống cho chính mình là người không cảm thấy lo sợ, không cảm thấy cô đơn, và không còn cảm thấy vướng mắc. Bụt dạy, đừng tìm về quá khứ, đừng tưởng tới tương lai. Quá khứ đã không còn, tương lai thì chưa tới. Quán chiếu sự sống trong giờ phút hiện tại. Kẻ thức giả an trú, vững chãi và thảnh thơi. Phải tinh tiến hôm nay, kẻo ngày mai không kịp. Cái chết đến bất ngờ, không thể nào mặc cả. Người nào biết an trú, đêm ngày trong chánh niệm, thì Mâu Ni gọi là người biết sống một mình. Như Phật. Em hãy nhìn như Phật, ánh mắt từ mênh mông, nhìn người và nhìn vật với chan hòa cảm thông. Em hãy nghe như Phật, nghe với tình bao la, khi lòng không biên giới, hiểu thương đời sâu xa. Em hãy cười như Phật, nét bao dung hiền hòa, nụ cười chân thiện mỹ, làm buồn đau xóa nhòa. Ta hãy ngồi như Phật, trầm hùng tựa núi cao, an nhiên và bất động giữa cuộc trần lao xao. Rồi ta đi như Phật, bước an lành thảnh thơi, muôn lối bừng hoa nở, làm đẹp thêm cuộc đời. Và ta thở như Phật, thở chậm và thở sâu, để nghe từng nhịp sống có bình an nhiệm màu. Mình là con của Phật, nhiều ít nên giống người. Nơi nào ta có mặt, có niết bàn an vui. Hạnh phúc là gì? Đến nơi đâu mới tìm được hạnh phúc? Con người vẫn luôn mong muốn tìm đến được bến bờ hạnh phúc, nhưng lại không hiểu rằng hạnh phúc có trong những điều rất giản dị. Bạn có bao giờ ngồi một mình thinh lặng và suy nghĩ về những câu hỏi như: bạn là ai? Tại sao bạn có mặt trên cõi đời này? Điều gì quan trọng nhất trong cuộc sống của bạn? Câu trả lời tùy thuộc vào mục đích sống của bạn là gì. Nếu mục đích sống của bạn là sự giàu có, thì tiền bạc là quan trọng nhất. Nếu đó là có được một địa vị cao trong cuộc sống, thì sự thăng tiến trong sự nghiệp là điều quan trọng nhất. Còn nếu đó là hạnh phúc, thì gia đình và tình yêu và đời sống tâm linh là quan trọng nhất. Người hạnh phúc là người biết mang lại hạnh phúc cho những người xung quanh. Tôi nghĩ rằng điều quan trọng nhất trong cuộc sống của mỗi con người chính là sống làm sao cho mình được hạnh phúc. Và để làm được điều đó thì cần phải mang hạnh phúc đến cho gia đình, bạn bè, đồng nghiệp. Và cũng đừng quên mang hạnh phúc đến cho chính mình bằng những thú vui giải trí cùng mọi người xung quanh nhiều hơn. Cuộc sống luôn đa dạng và phong phú. Hãy luôn quan tâm đến tất cả những điều đó. Nếu chỉ ngồi chờ hạnh phúc đến với mình, thì có lẽ bạn sẽ phải chờ đợi suốt đời. Vậy nên hãy chủ động tạo nên hạnh phúc bằng những cách gợi ý sau đây.
1. Khi có những ý nghĩ và nỗi buồn, hãy xua chúng ra khỏi đầu và nhớ rằng có những hoàn cảnh bạn không có đủ sức để thay đổi. Vậy cách tốt nhất là bình tĩnh suy xét mọi việc. 2. Hãy quen với việc cảm thấy mình hạnh phúc và biến điều đó thành một trong những bài tập thực hành chủ yếu của bạn. Hãy thường xuyên cười với bản thân và những người khác, và hãy để cho mọi người hiểu rằng bạn là người hạnh phúc. 3. Cố gắng làm những người xung quanh hạnh phúc. Khi bạn thấy một người nào đó gặp nạn, hãy đề nghị được giúp đỡ họ, dù việc bạn làm có thể là rất nhỏ. Ví dụ như chỉ đường cho một khách du lịch để anh ta nhanh chóng đến được nơi muốn đến. Niềm vui của người được bạn giúp đỡ chắc chắn sẽ khiến bạn cảm thấy vui hơn. 4. Đừng quên những người đã làm cho cuộc đời bạn sáng sủa hơn, bớt khổ hơn. Hãy chủ động dành nhiều thời gian cho những người đó. 5. Cố gắng bớt chỉ trích hành động của người khác sẽ giúp bạn tránh được nhiều cảm giác tiêu cực. 6. Hạn chế tối đa sự ganh tị, vì nó có thể làm hại cả cuộc đời bạn. Nhiều người cảm thấy mình bất hạnh mà không hề nhận ra rằng những kỳ vọng của họ hoàn toàn không thực tế, và hạnh phúc là một khái niệm tương đối. 7. Đừng cố gắng để ngay lập tức thành người hoàn toàn hạnh phúc. Bạn nên vui mừng với những việc nhỏ hơn là chờ đợi một điều gì đó thật to lớn. Khi bạn đau ốm, có người tận tình chăm sóc cho, đó chính là hạnh phúc. Khi bạn lạnh, có người ôm bạn, đó chính là hạnh phúc. Khi bạn khóc, có người an ủi bạn, đó chính là hạnh phúc. Khi bạn già, có người bầu bạn cùng, cũng là hạnh phúc. Khi bạn sai, có người bao dung, tha thứ cho bạn, cái này là hạnh phúc. Khi bạn vất vả, có người thương xót, đây cũng chính là hạnh phúc. Hạnh phúc không phải là quanh bạn có bao nhiêu người, mà là có bao nhiêu người bên cạnh bạn. Hạnh phúc không phải là bạn lái những chiếc xe sang trọng, mà là bạn lái xe về đến nhà bình an. Hạnh phúc không phải là bạn tích trữ được bao nhiêu tiền, mà là mỗi ngày thể xác và tâm hồn được tự do, được làm những việc mình yêu thích. Hạnh phúc không phải là chồng, vợ của bạn thành công, xinh đẹp ra sao, mà là chồng, vợ của bạn luôn có thể nở nụ cười rạng rỡ. Hạnh phúc không phải là được ăn ngon, mặc đẹp, mà là không có bệnh, không có tai ương. Hạnh phúc không phải là lúc bạn thành công được tung hô nhiệt liệt, mà là lúc bạn sa cơ vẫn có người nói, bạn tôi à, cố lên. Hạnh phúc không phải là bạn nghe qua bao nhiêu lời ngon ngọt, mà là khi bạn bi thương rơi lệ, có người nói với bạn rằng, không sao đâu mà, đã có tôi ở đây. Và hạnh phúc là khi còn có cha mẹ bên đời. Đời người, nói dài cũng không quá dài, nói ngắn cũng không thật ngắn. Được sống một ngày chính là có phúc. Hãy trân quý từng phút giây, bởi thời gian một khi trôi đi sẽ không bao giờ trở lại. Làm người không cần thiết tự cho mình là đúng. Trái đất một khi chuyển động thì ai ai cũng phải chuyển động theo. Từ xưa đến nay, người làm càng đều không có kết cục tốt đẹp. Cho nên dù có khả năng, cũng nhất định phải bảo trì sự khiêm tốn, đúng mực, làm thật tốt công việc của mình. Nếu là vàng thì tất sẽ lấp lánh ánh quang. Phiền não cũng đừng quên nở nụ cười. Gấp gáp cũng nhất định phải chú ý ngữ khí. Gian khổ cũng đừng quên kiên trì nhẫn nại. Mệt mỏi cũng không được quên phải yêu lấy bản thân mình. Cuộc sống đơn giản là cuộc sống hạnh phúc nhất. Làm người biết đủ thường vui, rộng lượng tha thứ. Sự tình gì cũng không thể nghĩ quá phức tạp. Tâm mang nặng nhiều thứ, ắt sẽ mệt mỏi. Đối với trí nhớ cần định kỳ xóa bỏ, đem những người và sự tình không thoải mái trong lòng xóa cho sạch hết. Con người có thể sống được một ngày chính là đã có phúc một ngày. Cần quý trọng. Đời người ngắn ngủi mấy chục năm, đừng để bản thân mình phải ân hận tiếc nuối. Mặt trời mọc hướng đông, lặn hướng tây. Buồn cũng hết một ngày, mà vui cũng hết một ngày. Không để tâm vào những chuyện vụn vặt, thân tâm đều không thoải mái. Có một số việc
Nếu biết nhẹ nhàng buông xuống, ta sẽ thấy thoải mái. Có một số người nhớ kỹ, nhớ sâu, chưa hẳn đã là hạnh phúc. Có chút đau khổ, xem nhẹ chúng, rốt cuộc cũng chỉ là giúp ta tôi luyện. Đường đời nhấp nhô, rèn luyện cho bản thân một phần ôn hòa. Mưa gió cuộc đời giúp bản thân giữ được nụ cười tươi. Cuộc sống chính là thông cảm cùng thấu hiểu, mang vui vẻ đặt ở trong lòng, lặng lặng hòa tan, chậm rãi khuếch tán. Nhân sinh không có nếu như, chỉ có kết quả. Quá khứ không thể tìm lại, mà nếu có thể trở lại thì nhất định không còn hoàn mỹ. Những thứ thuộc về người khác, bạn không cần hâm mộ, vì chỉ cần cố gắng bạn cũng sẽ đạt được. Những thứ mình có, bạn không cần khoe khoang, vì những thứ đó người khác nỗ lực cũng có thể đạt được. Thêm một chút vui vẻ, bớt một chút ưu phiền. Bất luận giàu hay nghèo, địa vị cao hay thấp, tri thức nông hay sâu, chỉ cần mỗi ngày vui vẻ mỉm cười, mệt mỏi coi như không, thì chính là sống đời của thánh nhân, thông dong tự tại. Hạnh phúc là khi biết trở về, từ hun hút mộng nẻo sơn khê, từ trong tăm tối bao mờ mịt, chợt ánh dương bừng soi bến mê. Hạnh phúc là khi biết được người, đôi bàn tay nhỏ biết buông lơi. Những ngọn gió trần thôi vướng bận, mặt nắng mưa qua giữa cuộc đời. Xưa là hạnh phúc bên kia núi, là cỏ bên đồi ngang ngát xanh. Ngày nay chưa sống mơ ngày tới, thực tại vùi quên rất đoạn đành. Hạnh phúc giờ đây buổi sớm mai, mỉm cười nhận diện lá hoa phai. Mùa thu đã đến trong thầm lặng, bên những dòng xe nối miệt mài. Thanh thản là khi tóc đổi màu, hiểu ngày sắp tới sẽ về đâu. Biết trăm năm hẹn cùng sương khói, vạn sự trôi về nơi bể dâu. Hạnh phúc là khi giữa đổi thay, lắng yên trọn vẹn phút giây này. Ngắm bình minh đến hoàng hôn lại, thả hết ưu phiền theo gió bay. Trong giờ phút hôm nay, ta hãy sống tha thứ, sống bao dung, dùng tất cả tấm lòng để đối đãi lẫn nhau. Chung quanh ta có biết bao nhiêu điều màu nhiệm, cành cây, bông hoa dại ven đường cũng thật đẹp biết bao nhiêu. Hãy bước đi cho thật vững vàng trong từng bước chân. Hãy yêu hết lòng trong từng phút giây đang có. Hãy dành tặng sự có mặt cho người thương một nụ cười hoan hỷ, để biết rằng ta còn hạnh phúc biết bao, vẫn còn hiện diện ngay ở đây và nơi này. Dù mai có ra sao, dù ta có tồn tại hay ra đi, thì giờ phút này vẫn là giờ phút quan trọng nhất trong ta. Một người biết mình đang đi dần đến cái chết, thường gắng sống cho thật trọn vẹn trong những ngày còn lại. Họ sống thật chậm để nhìn cuộc đời, để nhìn người thân lần sau cuối. Tất cả xung quanh họ đều thật đẹp, thật quý biết bao. Họ trân trọng từng phút giây đi qua và từng phút giây đang đến. Đối với họ, mỗi giây được sử dụng một cách cẩn trọng, không bao giờ họ đánh mất một giây phút nào cho việc làm vô ích. Còn ta thì mặc nhiên vung vãi một cách hoang phí từng thời gian đang có mặt. Ta đã sống hết mình với chính thời điểm hiện tại hay chưa? Từng bước chân ta đi đã đi hối hả. Ta quên nhìn vẻ đẹp của hàng cây dương bên đường. Ta đi như ma đuổi. Ta sống cạnh người thương, nhưng chưa thật sự một lần có mặt trọn vẹn. Ta mãi lo toan những tính toán của cuộc đời. Chợt nhìn lại thì hỡi ôi, người đã đi xa. Ta đã biết tha thứ, bỏ qua lỗi lầm, hay vẫn còn đắm mình trong dằn vặt khổ đau? Ta ơi, hãy trở về sống cho trọn vẹn ngày hôm nay, để mai này nếu có ra đi, ta vẫn không bao giờ hối tiếc. Và chúng ta cũng nên thi thoảng suy nghiệm về cái chết. Tốt nhất là suy nghiệm về nó hàng ngày, vì làm vậy có nhiều cái lợi. Cần nói rõ ngay rằng, suy nghiệm về cái chết không có nghĩa là chúng ta phải trở nên buồn rầu, sợ hãi, bệnh hoạn hoặc ngã lòng, chỉ muốn tự tử. Không,
Trái lại, khi nghiệm một cách hiểu biết về cái chết, chúng ta càng có thể sống một cách hiểu biết và từ bi hơn. Ví dụ, mỗi khi bực mình khó chịu, tôi thường suy nghiệm thế này: đời sống rất ngắn, ai cũng sẽ chết. Vậy gây gổ cãi nhau với người khác thì được ích lợi gì? Nổi cơn nóng giận thì được ích lợi gì? Hoàn toàn không được gì cả. Tốt hơn là mình nên giữ lòng bình an. Cãi nhau hay nổi nóng không giải quyết được vấn đề, mà chỉ tạo thêm hận thù phiền toái. Nghĩ như vậy giúp tôi nguôi ngoai, tự kiểm soát lấy mình, không để bị cuốn theo những cảm giác tiêu cực. Nhờ thế mà cư xử nhẹ nhàng, khéo léo hơn với những người khác. Đương nhiên, điều này không phải luôn luôn dễ làm. Đôi khi, có lẽ rất nhiều khi, tôi quên đi suy nghiệm ấy, nên bị vướng vào những đại ngôn và xúc cảm quá mức. Nhưng khi tôi đã tự nhắc mình về sự ngắn ngủi của cuộc đời và sự phi lý của việc nổi nóng, tôi nguôi lại và ăn nói với sự dịu dàng, tự chế. Tương tự, khi bị kích động hoặc lo lắng về một chuyện gì đó, tôi tự hỏi: lo lắng bồn chồn có được ích gì? Cuộc đời sẽ trôi qua. Cái chết đang chờ đón tất cả mọi người, không chừa một ai. Cái chết làm bình đẳng tất cả mọi người. Do đó, khi còn sống, tôi nên sống một cách tốt nhất mà tôi có thể. Tức là sống với tỉnh giác, sống từng giây phút một, từng ngày một, làm hết sức của mình cho ngày đó. Khi nghĩ minh mẫn như vậy, tôi sẽ bỏ qua được mọi lo lắng và sống nhẹ nhàng, hạnh phúc hơn. Hơn nữa, chúng ta có thể suy luận rằng dù có lo hay không lo, tất cả chúng ta đều sẽ già đi và chết. Vậy thà chúng ta già đi mà không lo lắng gì thì có hay hơn không? Suy nghĩ ấy sáng suốt hơn. Không ai có thể chối cãi rằng sung sướng tức là sống không lo nghĩ. Lo nghĩ nhiều khiến chúng ta bị rút ngắn tuổi thọ, gây ra bệnh tật, chết sớm. Nghĩ được như vậy cũng giúp chúng ta bỏ qua mọi lo lắng và sống hạnh phúc hơn. Càng suy nghĩ nhiều về cái chết một cách hiểu biết, ta sẽ càng bao dung, nhẫn nại hơn, tử tế, dịu dàng hơn với bản thân và với cả những người khác. Ta sẽ càng ít bám víu vào của cải vật chất, sẽ ít tham lam hơn. Khi nhận rõ sự ngắn ngủi của cuộc đời, khi hiểu rằng dù chúng ta tích lũy của cải được bao nhiêu thì cũng chẳng thể mang được theo một xu khi chết, chúng ta sẽ ít tính toán hơn. Chúng ta có thể nới lỏng ra và bắt đầu hưởng trọn niềm vui, chia sẻ và ban bố, yêu thương và quan tâm người khác. Chúng ta sẽ nhận ra rằng cuộc đời không phải chỉ là tích lũy dành dụm của cải. Chúng ta sẽ thích rộng rãi hơn, chia sẻ và đem niềm vui và hạnh phúc đến cho cuộc đời người khác. Mang lại niềm vui và hạnh phúc đến cho người khác chính là cái làm cho cuộc đời có ý nghĩa và đẹp hơn. Đó mới là điều quan trọng. Lòng thương yêu và trắc ẩn có thể đâm chồi và nở hoa trong chúng ta, giống như một cây đầy hoa đẹp. Chúng ta có thể trở thành những con người thật sự tốt đẹp, đầy lòng từ bi, đối đãi với người bằng cả con tim tràn đầy yêu thương, không phân biệt sắc tộc, tôn giáo, địa vị xã hội. Và rồi cuộc đời của chúng ta sẽ có thêm ánh sáng mới, và chúng ta bản. Và khi cái chết đến, chúng ta sẽ không có gì ân hận khi rời thế gian. Chúng ta có thể chết một cách hạnh phúc và an bình với một nụ cười trên môi. Nghìn thu đời vẫn ngược xuôi, ta về chốn cũ mà vui với mình. Tìm gì giữa cuộc nhân sinh? Thưa, tìm hai chữ an bình vậy thôi. Đời người, thân thể là quý giá nhất, thế nên nhất định đừng thẹn với mình. Tâm tình mình là điều đáng trân quý nhất, thế nên nhất định đừng phá hỏng. Sinh mệnh của mình là vô giá, thế nên nhất định đừng lãng phí. Có người sinh ra phước nghiệp tốt, có xe cộ, nhà cửa, tiền bạc đủ đầy. Có người sinh ra đã mệnh mỏng, không ai chăm sóc, không có ai để dựa vào. Dù xuất phát điểm của ta thế nào, nhất định cũng đừng xem nhẹ bản thân. Dù đang trong nghịch cảnh thế nào, nhất định đừng bỏ cuộc. Sự đời thay đổi vô thường, rồi sẽ có ngày ta thành người như ta mong muốn. Người có tiền chưa hẳn trên mặt có nụ cười.
Nỗi khổ của họ ta không thể hay biết. Người không có tiền chưa chắc mỗi ngày đều không sống vui, sống tốt. Không có áo gấm cơm ngọc, chỉ có áo thô cơm nhạt thì có làm sao? Chỉ cần ta biết vui vẻ, biết đủ thì chẳng thiếu cái gì. Thế nên niềm hạnh phúc của ta chỉ tự tâm ta biết rõ nhất. Tiền là gì? Tiền do con người kiếm được, cũng do chính người tiêu xài. Ăn uống quá kham khổ để dành dụm tiền, rất thích món nào đó nhưng không dám mua. Thử hỏi sống như vậy là thiếu hay không thiếu? Nhiều người vất vả lao lực kiếm tiền thật nhiều, cuối cùng tiền còn, người mất. Thử hỏi sống như vậy có đáng hay không? Nhà là gì? Nhà là nơi để ở, để quay về trong niềm hạnh phúc. Thế nên đừng biến ngôi nhà thành gánh nặng khi suốt ngày phải nghĩ đến việc trả tiền thuê hay trả góp tiền mua mỗi tháng. Sống mà lúc nào cũng phải để tâm đến những món nợ như vậy, thử hỏi tâm có mệt không? Nhà không cần lớn hay nhỏ, chỉ cần thoải mái, dễ chịu. Nhà không quan trọng ở vị trí tốt hay xấu, chỉ cần có hoa, có cỏ. Xe là gì? Xe là phương tiện đi lại, không phải thứ để dùng khoe khoang. Người đi xe đạp không hẳn là không có tiền gửi ngân hàng. Người đi ô tô sang trọng chưa hẳn không đi vay ngân hàng. Đi loại xe gì không quan trọng, quan trọng là không nợ nần. Mua xe gì không quan trọng là đi lại an toàn. Cuộc sống là gì? Sống trong đời không nhất định cần phải đại phú đại quý, mà cần sống sao cho có ý nghĩa. Hạnh phúc là gì? Hạnh phúc không nhất định phải so sánh với người khác, mà là chậm rãi dùng tâm của mình cảm nhận. Vui vẻ là gì? Vui vẻ không nhất định do người khác tạo nên, mà cần phát khởi chân thành từ nội tâm ta. Tặng người một ánh hồng dương, cho hồn mở ngỏ yêu thương đến cùng. Một ngày trong cõi tạm dung, vạn điều độ lượng, sống chung trọn lành. Làm người suy nghĩ nhiều để làm gì? Nghĩ nhiều thì đau đầu, nghĩ lâu thì mệt mỏi. Suy nghĩ vẩn vơ rồi lo lắng mông lung. Chi bằng tìm chút việc để làm. Chúng ta chỉ có một cuộc đời này, kết thúc rồi thì không thể quay lại, mất đi rồi thì chẳng thể tìm về. Thời gian của mỗi người rất ngắn. Cuộc sống đáng giá hơn tiền của, quý trọng hơn vàng bạc. Vậy nên đừng lãng phí. Đừng suy nghĩ nhiều nữa, trân trọng những gì trước mắt thôi. Sống một ngày biết được một ngày, qua một ngày biết hết một ngày. Chúng ta không thể dự đoán được một phút sau sẽ có việc gì phát sinh, cũng không biết mình và người bên cạnh ai sẽ rời đi trước. Những người bạn quan tâm hay người quan tâm bạn cũng chỉ là mối nhân duyên ở kiếp này, qua rồi chưa chắc sẽ gặp lại. Vậy suy nghĩ nhiều để làm gì? Mệt rồi thì nghỉ ngơi, thấy phiền thì thư giãn. Đời người việc bất như ý luôn luôn có. Trong cuộc sống, kẻ nhìn bạn không thuận mắt cũng rất nhiều. Đừng quan tâm đến những lời đồn thổi, nhìn nhẹ nhàng những trắc trở gập ghềnh, biến sự đả kích thành động lực, xem thất bại như bài học, rồi tiếp tục đi con đường của mình, làm công việc của mình. Người biết đau không chỉ có mình bạn. Ai cũng phải vừa trị thương vừa kiên cường, vừa trải nghiệm vừa trưởng thành. Cuộc sống dù mệt mỏi cũng phải đối diện, ngày tháng dù vất vả cũng phải đi qua. Nên nhớ, trên đời này ai cũng có những khó khăn riêng, nên cứ vững tâm mà cố gắng. Đời sắp hết, sao muộn phiền chưa hết? Bao lo toan, chẳng một chuyện ra hồn. Ngước mắt nhìn chiều tím nhuộm hoàng hôn, nghe trời đất chứa lẽ gì sâu thẳm. Chiều qua phố, lặng người khua bước chậm. Ta về đâu, đời dạt cuối chân trời. Loay hoay cùng nhịp trái đất mù khơi. Dường hoang phí, đời ta trong mờ mịt. Đời sắp tối mà bàn chân chưa biết, nẻo về sau rạng rỡ ánh mai hồng. Ôi dã tràng một kiếp đã hoài công, mình cô phụ chính mình bao kiếp nữa.
Đời mộng mị sao lòng hoài chan chứa, biển mặn đầy cơn khát chẳng hề nguôi. Ta là ai mà đắm đuối cuộc đời, mà đánh đổi nụ cười qua nước mắt. Một ngọn nến ngời khi tà dương sắp tắt, còn chút này sực tỉnh thắp bình minh. Xoay mặt vào trong, tôi bắt bóng đuổi hình, cho vạn kiếp lên đên chừ khép lại. Đôi mắt nhắm thương chuỗi ngày ngây dài, nhân gian ơi, cõi mộng biết chăng là. Một phụ nữ bất hạnh tìm đến lão thiền sư ở nơi thâm sơn để mong được ngài chỉ dạy bí quyết sống hạnh phúc. Thiền sư hỏi: xin hỏi đạo hữu, điều đạo hữu đang xem trọng nhất trong đời là gì? Người phụ nữ chau mày suy nghĩ rồi chắp tay đáp: bạch thiền sư, con u mê không hiểu rõ câu hỏi của ngài. Thiền sư mỉm cười ôn tồn giảng giải: ta hỏi đạo hữu về điều mà đạo hữu đang xem trọng nhất, vì điều đó quyết định đạo hữu có được hạnh phúc trong kiếp nhân sinh hay không. Người xem trọng danh tiếng, thể diện, sĩ diện của bản thân thì sẽ bực tức oán hận khi bị ai đó hạ nhục, coi thường. Người xem trọng gia tài, lợi lộc thì sẽ đau như cắt từng khúc ruột, tranh đấu mãi khiến thân thể hao mòn khi bị mất tiền của. Người xem trọng sắc đẹp thì ắt sinh lo buồn, ủ rũ khi nhan sắc tàn phai theo năm tháng. Người xem trọng tình cảm nam nữ thì không tránh khỏi thất tình khi bị người yêu hờ hững, phản bội. Người xem trọng và sống lụy tình cảm thân quyến thì như ngọn cỏ trước gió, không gượng dậy nổi khi người thân gặp chuyện không hay. Không biết đạo hữu xem trọng nhất điều gì trong số những điều đó? Người phụ nữ như bừng tỉnh ngộ, cô nhận ra mình đang xem trọng và ôm giữ tất cả những điều thiền sư vừa nói. Thì ra những cái ấy chính là nguyên nhân của nỗi bất an đeo đẳng suốt cuộc đời cô. Cô nói: bạch thiền sư, cảm tạ ngài khai thị. Vậy con phải xem trọng nhất điều gì thì mới có hạnh phúc của nhân sinh đây? Thiền sư mỉm cười nhẹ nhàng đáp: thứ duy nhất đạo hữu nên bảo vệ trên đời này chính là đời sống tâm linh và đạo đức của mình. Người có đời sống tâm linh và đạo đức thì không hốt hoảng khi mất tiền của, vì xét cho cùng chúng chỉ là phương tiện, mà phương tiện thì có thể dễ dàng tìm lại được, và dẫu có mất đi thì không hao tổn đến đức hạnh của mình. Người đó cũng không bực tức khi bị sỉ nhục, không thất vọng khi bị lạnh nhạt, không bất an khi gia đình có chuyện chẳng hay. Người đó không lo buồn theo năm tháng, vì hiểu rõ rằng sỉ nhục, lạnh nhạt, hoạn nạn và tuổi già là những thứ nằm ngoài sự kiểm soát của mình, không thể tác động đến đời sống tâm linh và đạo đức của mình. Người đó sẽ chấp nhận tất cả những thăng trầm, thịnh suy của đời sống, vì cuộc đời xưa nay vốn thế. Người đó sẽ cảm ơn khi bị người khác bôi nhọ, vì đó là cơ hội tốt để tu dưỡng đức hạnh. Một người sống bình an giữa những biến động, được mất vô thường, chẳng phải là người có nội tâm vững chãi và hạnh phúc hay sao? Nghe xong, người phụ nữ bất hạnh kia bắt đầu lặng im nghĩ suy về những điều mình đã và đang xem trọng trong đời. Còn bạn đang xem trọng điều gì nhất?